Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chủy tay chuyên sâu cho các bạn. Hôm nay mình tiếp tục mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ sinh năm 1990, thì năm nay bạn ấy 33 tuổi âm. Thì trước khi vào luận chi tiết cái bàn tay của bạn ấy thì tại vì có khá là nhiều những cái bạn nhắn ở trên cái phần bình luận là muốn biết phương thức để được liên hệ hữu duyên để mình có thể luận chỉ tay cho các bạn, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn như sau. Đó, các bạn muốn liên hệ với mình thì có thể vào bất cứ một cái video nào ở trên kênh YouTube Vận Mệnh Trong Tay, thì các bạn kéo xuống dưới ở ngay trong cái phần mô tả có cái số Zalo hoặc là có cái Facebook nè, thì có thể liên hệ với mình nha. Tại khá là rất là nhiều bạn hỏi ở trên cái phần bình luận, thì mình cũng hướng dẫn cho các bạn luôn ha. Đó, tiếp tục phân tích vào cái bàn tay của bạn nữ này, thì ở đây mình xét trước về cái tướng bàn tay của bạn ấy để xem xét một cái số những cái tính cách cũng như cái con người của bạn ấy như thế nào. Thì ở đây bạn ấy có cái lòng bàn tay hình chữ nhật ha. Đó. Đó. Người còn mà có cái lòng bàn tay hình chữ nhật thì chủ là người sắc bén, nhạy cảm, hay tưởng tượng, mơ mộng, nhiệt tình, nhiều cảm xúc. Bạn có thể giao lưu dễ dàng với tất cả mọi người, mọi tính cách nhờ vào cái sự cởi mở của mình. Nhưng sâu thẳm trong nội tâm lại không thật sự mở lòng với bất cứ ai, và khó tìm đến ai đó để chia sẻ nỗi lòng của bản thân mình. Bạn rất đáng tin cậy nên có thể dễ dàng cho lời khác lời khuyên, nhưng lại khó có thể thực hiện nó cho bản thân. Đầu các ngón tay cũng thuộc tuyếp hình vuông. Đây. Thì thể hiện đầu óc tỉnh táo, tri thức phong phú, giỏi phân tích, tính toán, thích cuộc sống đơn giản, thực tế, giỏi giao tiếp, có năng lực trong công việc. Ngón tay ngắn hơn lòng bàn tay. Đây. Thể hiện coi trọng cuộc sống thực tế, có thể nỗ lực hết mình vì công việc. Nhược điểm là đôi khi thiếu đi cái sự nhiệt tình cởi mở trong khi giao tiếp nên dễ bị hiểu lầm là lạnh lùng. Ngón cái to. Đây ha, ngón cái bạn khá là to. Đó, thể hiện có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí. Nhược điểm là ngón cái thì lại chưa đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn, thì đôi lúc cái ý chí sẽ yếu, thiếu cái sự nhẫn nại, đôi khi còn tiêu cực, không lạc quan và dễ thử sự theo cảm tính. Đốt thứ nhất ngón cái dài hơn đốt thứ hai ha. Đây. Đây là cái đốt thứ hai. Đó. Thì thể hiện là cái tôi mạnh mẽ, tự tin, kiên định, dễ cố chấp, thường theo ý mình, thiếu tỉnh táo, suy nghĩ sâu sắc và không dễ tiếp nhận ý kiến của người khác. Ngón giữa thẳng, không nghiêng về ngón nào hết. Đây. Đó. Thể hiện đôi khi bạn khá là vô tâm, thờ ơ đối với mọi sự việc bên ngoài. Ngón trỏ thẳng, to trội hơn các ngón khác. Đây. Chủ thích canh đua, thích có địa vị, có khả năng tố chất lãnh đạo, quản lý, có tư tưởng lớn. Tuy nhiên so cả hai tay thì ngón trỏ nó vẫn sẽ có cái độ nghiêng nha. Đây, nếu mà mình so cả hai tay này thì ngón trỏ nó vẫn hơi có cái độ nghiêng Đó. Tuy nhiên ngón trỏ bạn này cũng khá là thẳng nha. Đó. Nếu mà phụ nữ thì đạt như vậy là nó rất là đẹp rồi. Thì ngón trỏ mà có cái độ nghiêng thì thể hiện cái lập trường đôi khi nó cũng dễ bị lung lay, chưa có lập trường vững vàng Ngón trỏ to, gò mộc tinh cao ha. Đây. Đó. Thì luôn muốn làm chủ bản thân, làm chủ cuộc sống. Đốt thứ hai ngón trỏ mập mạp này. Đây. Đó. Mà kết hợp với cái gò mộc tinh cao nữa thì nó thể hiện là không chịu nổi cái công việc nặng nhọc về thể xác, ưa làm những cái công việc nhẹ nhàng. Ngón trỏ và ngón giữa gần như là dài mà.
bằng nhau ha, thì nó thể hiện là có cái quan niệm độc tôn, ẩn chứa nhiều cái dục vọng kín đáo, ít bộc lộ nội tâm hay đề phòng, đối nhân xử thế thì nó chưa có được tốt, nên đôi khi khiến mọi người có cảm giác khó hiểu. Ở đây ngón út khá là ngắn ha. Đó. Thì nó thể hiện là có cái lối sống chan hòa, tốt bụng, khá là nhút nhát, ít nói, thường ít bộc lộ tính cách ra bên ngoài, dễ khép mình, tỏ ra khó gần, nhưng cái nội tâm thì dữ dội, hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể, nên đối với cái người mới quen thì họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Chính cái sự rụt rè và cái e ngại thì sẽ khiến đi bạn mất cái nhiều cơ hội trong cái cuộc sống. Bạn đặt kỳ vọng rất cao vào những người mà bạn tin tưởng, nhưng khi không được đáp ứng thì bạn không giấu nổi cái sự thất vọng. Bạn biết cách quan tâm, chăm sóc người khác, trung thực nhưng đôi khi bướng bỉnh, nhiều lúc cực kỳ là cứng đầu, không phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì nồng nàn, sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương, nhưng quá nhẫn nhịn, chịu đè nén nên sống không được thoải mái, thành ra chuyện hôn nhân cũng vì thế mà khó được hạnh phúc và viên mãn. Đốt thứ nhất, ngón út dài này. Đây. Đó, thì thể hiện thích nghiên cứu, học tập, đa tài, giỏi ăn nói, có trí tuệ, phản ứng nhanh. Khe hở của các ngón tay đều khít hết ha. Đây. Đấy, thì cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế và không có tùy tiện dùng tiền nha. Tuy nhiên ngón út mà nó ngắn quá thì nó cũng thể hiện là bản thân của bạn nó sẽ dễ là chịu cái thiệt thòi trong các mối quan hệ xã giao nha. Mối quan hệ xã giao bạn bè của bản thân mình á. Thì mình xét tiếp về cái sức khỏe của bạn ấy đây. Đây, đổi qua cái hình này thì nó sẽ rõ hơn ha. Thì ở đây có thể thấy rằng bạn ấy có cái đường chỉ sinh đạo khá là nông. Đây, nó khá là nông tức là sao? Nó khá là không có được đầy và nó không có được sâu đậm ở đây này. Đấy, thì nó thể hiện cái thể chất cũng như cái sức khỏe ở bên trong nó không có được tốt, thiếu đi cái sự dẻo dai cũng như là thiếu đi nhiều cái sức sống. Bạn cần chú ý thêm các dấu hiệu bệnh tiềm ẩn ở trong cơ thể, thì nó sẽ liên quan đến các dấu hiệu như là bệnh về đường hô hấp này ha. Đó, phổi nè. Qua cái tay này thì đây, bạn ấy chuẩn bị hình thành những cái đường vân hình thoi ở cái khu vực gò nguyệt này, tượng trưng cho phổi này ha. Đó. Cái đường tay của bạn ấy chụp nó không được rõ ha, nét đậm nét nhạt. Đó. Nhưng bạn này bị cũng vấn đề phổi nhẹ thôi chứ nó cũng không có nặng ha. Đó, dễ bị viêm các vấn đề về đường hô hấp, viêm mũi họng á. Đó. Ngoài ra thì có vấn đề về tim mạch này, huyết áp này. Đây. Có thể là bây giờ bạn ấy còn trẻ thì bạn ấy sẽ chưa cảm nhận được nhiều đâu nha. Nhưng mà sau này càng về sau này thì bạn ấy sẽ cảm nhận được. Đó. Suy nghĩ nhiều, mất ngủ này, mệt mỏi này, rất là nhiều những cái đường vân nó chạy sọc xuống này. Đó. Đây có vấn đề về những cái đường tim mạch này. Rồi sau này nhá, càng về sau này thì càng có biểu hiện của những cái vấn đề về giống như là suy nhược hệ thần kinh á. Đó, đây này. Đó, những cái đường này mà nó cắt càng nhiều nó càng thể hiện vấn đề đó nha. Đó. Thì gây lên những cái triệu chứng mệt mỏi, đau đầu, mộng mị, áp lực này, vấn đề về phụ nữ này. Đó. Tam giác ngay gò địa này. Đây. Đó ha. Bệnh liên quan đến vấn đề phụ nữ này. Đốt sống eo này. Đó.
Nóng khá là nhiều ha, ở cái phần về xương khớp này. Đó. Đường ruột này, dạ dày này. Đó, một loạt luôn ha. Đó, đây là những cái bệnh tiềm ẩn ở trong cơ thể bạn đó. Cái này thì mình phải để ý nha, quan tâm đến sức khỏe của bản thân một tí, thường xuyên đi khám sức khỏe định kỳ ha. Không ỷ y mình còn trẻ mà được chủ quan về cái vấn đề sức khỏe nha. Đó. Thì ở đây những cái nạn và trở ngại hoặc là những cái khó khăn mà bạn phải trải qua thì nó vào các năm. Thì đây trước cái giai đoạn 10 tuổi này thì mình cũng thấy bạn có cái nạn, nhưng mà đây mé này bạn chụp khá là mờ nên mình sẽ không nói đến cái nạn trước 10 tuổi nữa nha, mà mình sẽ nói cái nạn như từ sau cái năm 10 tuổi trở đi. Thì đây vào những cái năm 10 tuổi này. Đó. 10 tuổi này ha, 17 này, 19 này, 28, 29 này, 28, 29 nặng ha, 32, 34 này, 37 này, 41, 46 này. Đó. Tuy nhiên ở đây là bạn đã có những cái đường vân âm đức này, nó bao lại cho bạn này. Đó, thì nó sẽ đỡ rất là nhiều cho bạn những cái nạn ở trong cuộc sống này. Đó. Cái này bản thân mình có người trong gia đình theo hộ thì mình nên năng yêu cầu gia tiên nhiều hơn nữa nha. Từ sau những cái năm mà 40 tuổi đổ đi đây. Đó, thì cái sức khỏe của bạn này nó yếu đi này, yếu nhiều này. Nó đóng mấy cái đảo ở đây liên tiếp này. Đó. Bắt đầu từ giai đoạn 40 tuổi trở đi nha, thì mình phải chú ý hơn. Thì mình xin nhắc lại lần nữa, những cái nạn và những cái trở ngại ở trong cuộc sống của mình xảy ra thì ở đây ví dụ như là về vấn đề mà công việc này, hoặc là có thể là những cái tai nạn bất ngờ nhưng mà may mắn bản thân mình thoát được, hoặc là có thể về vấn đề tình cảm nữa nha. Đó. Đó. Ngoài ra ở đây thì về cái cuối về hậu vận mình thấy bạn xuất hiện khá là nhiều những cái đường khổ lụy á. Đây ha, đây là cái đường khổ lụy của bạn đấy này. Đó. Thì về cái sau này thì bạn dễ mắc những cái bệnh về tuổi già, thế làm bạn hao tiền tốn của nha. Đó. Những cái nạn mà từ cái giai đoạn trước năm 19 tuổi hầu hết đều là do cái tính của bản thân mình mà ra ha. Đó, hoặc là có sự bất đồng quan điểm với gia đình. Ngoài ra thì ở trên tay xuất hiện nhiều những cái đường vân nhỏ tạp loạn thì nó cũng cho thấy cơ thể yếu, dễ mắc các bệnh tiềm ẩn này, tâm tư thường không ổn định. Đó, nên bạn cố gắng năng tập luyện thể dục thể thao nha. Đó, để cải thiện cái sức khỏe cũng như cái thể chất của cái bản thân mình. Thì ở đây mình xét tiếp về cái phần hôn nhân cũng như cái đường tình cảm của bạn ấy. Thì ở đây bạn ấy có cái đường tâm đạo đậm nét này. Đấy. Thì nó sẽ thể hiện là cái tình cảm sâu sắc. Tuy nhiên đoạn đầu lại là các nhánh này. Như cái hình đuôi phượng thì mọi người cũng biết rồi ha. Đoạn đầu mà nó xuất hiện như hình đuôi phượng này. Thì thể hiện là bạn có cái duyên được nhiều người để ý và yêu mến. Cuối đường tâm đạo thì nó lại rẽ nhánh và kết thúc tại kẽ của hai ngón giữa ha. Đây. Đấy. Thì chủ ở trong cái tình cảm thì bạn sẽ có, đôi lúc bạn sẽ có cái khuynh hướng là ích kỷ và muốn chi phối đối phương. Tuy nhiên đường tâm đạo lại bị các nhánh cắt qua khá là nhiều ha. Đây này. Đây. Nó cắt rất nhiều nha.
thì nó cũng thể hiện là bạn có nhiều cái tâm tư tình cảm nó không ổn định, nóng lạnh bất thường ha, tính tình vui buồn thất thường á. Ngoài ra ở đây này, bạn ấy khá quan tâm về vấn đề này ở đây. Ở đây thì mình thấy là bạn bắt đầu là xuất hiện cái đường thiên di này. Đấy. Tuy nhiên cái đường thiên di này nó vẫn đang ở khá là mờ ha. Đây là đường thiên di và đường đi xa. Cái đường thiên di này và đường đi xa này mà xuất hiện thì người ta nói là bạn sẽ có khả năng và xuất ngoại nó rất là cao. Tuy nhiên do những cái đường này nó còn khá mờ nên hãng còn sẽ chưa có được thuận lợi ha, hãng còn bị trục trặc. Khi nào mà những cái đường này nó càng ngày nó càng hiện rõ ra thì bản thân mình đi mới được thuận lợi nha. Đó. Vào cái giai đoạn 21-23 thì đường tâm đạo có dấu hiệu bị đứt này, thì chủ thì sẽ có cái sự chia ly tan vỡ hoặc là đau buồn về cái vấn đề gì đó ở ngay cái giai đoạn đó nha. Đây. Này đó. Tầm độ tuổi 21-23. Từ 34 tuổi trở đi thì đường tâm đạo bị ám đen, xuất hiện nhiều vết trũng và các đường cắt qua thì cũng thể hiện là cái chuyện tình cảm của mình và cũng như là hôn nhân bắt đầu xuất hiện những cái vấn đề hoặc là những cái sóng gió nha. Và ở đây là bạn có khá là nhiều những cái suy nghĩ tiêu cực ở trong hôn nhân của mình á. Đây này. Đó. Nó cắt qua những cái đường tình cảm này này. Đó thì nó sẽ là không có tốt nha. Những cái đường tiêu cực này giống như là muốn ly hôn hoặc là sợ ly hôn nha. Đó, bản thân mình mà nghĩ về nhiều những cái vấn đề đó quá thì sau này nó sẽ rất là dễ trở thành hiện thực ha. Nên bản thân mình phải suy nghĩ tích cực lên. Và ở đây do bạn có khá là nhiều những cái ô vuông phóng túng ở trong cái gò kim tinh này. Đó. Những cái ô vuông ở trong cái gò kim tinh này, ngoài nó nói về cái vấn đề là dễ có cái lộc về đất đai nhà cửa, thì nó còn có cái mặt ý nghĩa là nó nói đến những cái vấn đề là tính dục của con người nha. Cái sự phóng túng này, sự phóng tính dục này. Rồi là đây, ngoài ra còn xuất hiện rất là nhiều những cái dấu hiệu giới tính này. Tấn công vào cái đường sinh đạo của bạn đấy. Đâu, đúng rồi. Tấn công vào cái đường sinh đạo của bạn ấy. Đó. Nó thể hiện rằng bạn này rất là đào hoa nha. Đó. Được rất là nhiều người khác phái theo đuổi này. Đó. Thậm chí về cái ngoài cái hậu vận mà ngoài 50 á, đó, bạn này cũng còn rất là nhiều cái người khác giới người ta để ý á. Đó thì ở đây bạn phải cố gắng kiềm chế bản thân thì nó sẽ tốt hơn cho bạn. Đây, bạn có đến 4 đường hôn nhân ha. Người mà có nhiều đường hôn nhân thì cũng là thể hiện cho cái sự đào hoa đa tình của bản thân á. Đây. Nếu mà nói đúng hơn là bạn này có đến 5 đường ở đây này, có những cái đường nó mờ mờ nhỏ nhỏ nữa. Đó. Thì có 3 đường hôn nhân ngắn ở dưới cái độ tuổi 23, một đường hôn nhân từ 25 đến 27 và một đường hôn nhân ngoài 35 tuổi rẽ nhánh. Nếu bạn kết hôn ở cái độ tuổi 25 đến 27 thì khá là đẹp vào các năm 21, 23, 31, 32, 34, 36, 39, 41, 47 và 51 thì rất là dễ xảy ra những cái sóng gió ở trong cái hôn nhân cũng như cái tình cảm. Thì ở đây mình nói một lần nữa thì bạn cần phải cố gắng dung hòa, quan tâm đến người bạn đời của mình hơn nữa và cố gắng vượt qua được các mốc sóng gió. Và ở đây do bạn có cái số đào hoa thì sẽ có những cái người khác phái tự động để ý đến bạn, nên bạn phải cố gắng tu tâm, kiềm chế cái bản thân cũng như cảm xúc, tránh bị sa ngã. Thì có như vậy thì bản thân mới giữ được cái cuộc hôn nhân trọn vẹn cho mình. Về cái gia đạo thì ở đây bạn có cái ngón giữa và ngón trỏ này. Đấy. Nó kề vào nhau thể hiện bạn nhận được nhiều cái sự yêu thương, quan tâm từ người thân ruột thịt. Ngón áp út sát và kề vào ngón giữa này. Đấy. Đó. Thì nó thể hiện
Bạn và cái người bạn đời của bạn luôn ở bên cạnh nhau, quan tâm lẫn nhau, cùng nhau trải qua mọi cái hoàn cảnh ở trong cuộc sống. Tuy nhiên cái đốt thứ ba của cái ngón áp út này nó có cái xu hướng là nó phình lên, to trội hơn cái ngón này. Đấy. Thì nó sẽ thể hiện ở trong cuộc sống cũng như trong cái hôn nhân gia đình á, thì chồng bạn á, nó sẽ có cái phần là lấn át hơn bạn và bạn khá lép vế so với chồng của bạn. Tuy nhiên bạn có số nhờ chồng về vật chất, nhưng mà về cái mặt tâm tư tình cảm thì bạn sẽ phải nhún nhường và nhịn khá nhiều, thì trong cuộc sống nó mới có phần là nó êm đẹp được nha. Đó. Ngón út ngắn, to, đầy đặn, không kề vào ngón giữa này thì nó sẽ thể hiện rằng là do cái thời gian lúc nhỏ bạn không có cái thời gian chăm sóc con, nên bạn hay gửi con nhờ người khác chăm hộ. Hoặc là dễ sau này ví dụ như con bạn sẽ dễ có cái khoảng cách địa lý đối với bạn. Ví dụ như con lập nghiệp xa hoặc là lấy người ở xa thì con cái khỏe mạnh, xinh xắn. Tuy nhiên thì khi mà nó có khoảng cách như vậy thì con cái sẽ đôi khi nó sẽ thiếu đi cái tính nhẫn nại, thì bạn cần phải giáo dục từ sớm. Và hậu vận ở đây khó nhờ con ha. Vào các năm 30, 35, 40 thì dễ có chuyện buồn trong gia đạo. Nốt ruồi ở trên cái đốt thứ ba của ngón áp út này. Đấy. Thì nó sẽ thể hiện rằng bạn dễ có bệnh về mắt nha. Về sự nghiệp cũng như cái tài lộc thì ở đây bạn ấy có cái đường chí đạo ha, đậm nét này, dài, xuất phát chung với đường sinh đạo thì thể hiện cái sự cẩn trọng trong công việc, tư duy logic, suy nghĩ lâu. Tuy nhiên đoạn đầu thì bị khá là nhiều những cái đường nó cắt qua này, rất là nhiều ha. Đó, thì nó cũng thể hiện được cái giai đoạn lúc nhỏ do cái hoàn cảnh gia đình nên tư tưởng sớm trưởng thành chín chắn. Tuy nhiên cái đường chí đạo lại bị các dấu trũng khá là nhiều đây. Những cái dấu mà nó trũng, nó nặng ở trên cái đường chí đạo kết hợp với rất là nhiều những cái tam giác ngược như thế này nữa, thì nó cũng thể hiện là ở trong cái công việc xuất hiện nhiều cái sự áp lực, mệt mỏi ha, cũng như ở trong cuộc sống có rất nhiều những cái khiến bạn phải buồn lòng và suy tư. Đường định mệnh ban đầu thì xuất phát từ cầu nguyệt đi lên thì cũng cho thấy là ra ngoài lập nghiệp thì dễ có quý nhân giúp đỡ ha. Đây, để mình mở cái hình mà mình đã vẽ sẵn những cái sự nghiệp cũng như cái công danh tài lộc của bạn ấy đây nha. Đó. Đây, những cái đường màu đỏ này là những cái đường công việc cũng như cái sự nỗ lực của bạn ấy này. Đó, cái đường màu xanh này là những cái sự thành công ở trong cái công việc cũng như cái nguồn thu nhập ổn định được mọi người công nhận. Cái đường màu cam này là cái đường may mắn, hay cũng gọi là cái đường tài vận ha, cái đường tiền này. Mà cái đường tiền này của bạn ấy lại xuất phát từ bên trong gò kim tinh, thì chứng tỏ rằng cái nguồn tiền này của bạn ấy là được sự trợ giúp đỡ từ ở trong cái gia đình của bạn ấy nha. Đó. Chứ còn cái công việc của bạn ấy thì do ở đây là nó cũng mới chỉ có những cái một đường, thì chứng tỏ rằng cái công việc này của bạn ấy nó chỉ mang lại cái sự ổn định thôi. Còn cái tiền mà bạn ấy vào nhiều là một phần là do ở trong cái gia đình của bạn ấy Đó. Thì ở đây do đoạn đầu của cái đường định mệnh nó khá là mờ, nên bạn cũng rất là khó khăn hoặc là trở ngại vào cái giai đoạn ban đầu lập nghiệp. Từ những cái năm 25, 26 thì bạn đã có một cái công việc số 1 đây ha, và bạn sẽ làm đến khoảng chừng 34 tuổi. Công việc này thì cái giai đoạn ban đầu từ 25 đến 26, từ 25, 26 đến 29 thì nó không có được tốt, từ 29 đến 34 tuổi thì nó tốt hơn. Ngoài ra dựa vào sự nỗ lực của bản thân mà đây, và bạn có thêm một cái công việc nữa, thì nó bắt đầu vào khoảng chừng 29 đến 35 tuổi thì đây cũng sẽ trở thành cái công việc chính của bạn. Tuy nhiên đến 34, 35 thì nó sẽ có cái sự thay đổi và bạn sẽ làm tiếp ở một cái công việc khác sẽ từ ngoài 49, 50 ha. Đây, vào cái giai đoạn này
Đó, 34, 35 thì ở đây mình thấy cái đường định mệnh nó đứt ở ngay đây, thì thể hiện là nó sẽ có cái sự thay đổi trong công việc nha. Có nghĩa là bạn ấy khá là năng động, bạn ấy ngoài cái công việc chính ra thì bạn ấy sẽ có thêm một cái công việc phụ nào đó nữa nha, để bạn kiếm thêm cái nguồn thu nhập cho bản thân mình á. Thì ngoài 49 tuổi ở đây thì nó sẽ có cái sự thay đổi thêm một lần nữa, và nó sẽ kết thúc công việc chính ở cái độ tuổi là 55. Công việc số 3 bắt đầu từ năm 33 và bạn làm xuyên suốt cho đến 50 tuổi nha. Đây này, cái đường này thì mình vẽ nó chưa có hết, đoạn sau này thì nó khá là mờ đó. Đây, cái công việc này này. Đó. Những cái khó khăn hoặc là có những cái sự thay đổi về vị trí công việc ở cả công việc chính và công việc phụ sẽ xảy ra vào các năm 30, 33, 34, 35, 42, 43, 44, 45, 45 và 48 ha. Đây này, đấy. Những cái đường mà màu đen này này là thể hiện cho những cái sự thay đổi cũng như những cái sự khó khăn ở trong công việc á. Đó. 45, 48 thì đóng cái vân đảo thì chủ vì cái vấn đề tình cảm mà dễ ảnh hưởng đến cái sự nghiệp của mình nha. Đó. Những cái đường mà tam giác như mình vẽ lúc nãy nó đóng ở dưới cái đường chí đạo, nó thể hiện những cái khó khăn và những cái áp lực ở trong công việc. Chưa kể ở đây bạn phạm tiểu nhân khá là nhiều và có cái xu hướng là phá hoại ở trong công việc á. Đây, cái đường tiểu nhân này, và mình thấy hiện tại đây là đang có 3 tiểu nhân nha, 3 người á. Đó. Ở đây dưới đây 3 cái tam giác này nó cũng thể hiện là những cái khó khăn, ngoài ra nó cũng thể hiện là mình dễ phạm vào tiểu nhân đó. Đó. Đây là cái đường tiền tài của bản thân bạn này. Như lúc nãy mình có nói, cái nguồn tiền tài này của bạn chủ yếu là do cái ở trong gia đình là mang đến lại là nhiều hơn là so với cái công việc chính của bạn nhé. Đó. Tuy nhiên cái trước cái năm 33 tuổi thì cái đường tiền tài này nó khá là mờ, nhưng mà nó lại rất dài, thì nó cũng thể hiện rằng bạn có cái nguồn thu nhập nó khá là ổn định. Từ năm 33 đến năm 31 thì cái đường tiền tài này nó đôi khi nó mờ đi, thì nó cũng thể hiện giai đoạn này thì cái tài vận của bạn nó không có khá là vào đều như trước nữa. Thì sau 41, 42 tuổi thì ở đây bạn sẽ có nhiều cái nguồn tài lộc rất là tốt đi vào này, thậm chí là sẽ có cả những cái sự thành công ở trong công việc này. Tuy nhiên thì nó vẫn còn rất là nhiều những cái sự cản trở và những cái thoát tài là những cái đường màu đen này này. Đó, những cái đường cản trở những cái này thậm chí là nó còn thể hiện cho cái vấn đề là cái sự thất bại ở trong cái công việc hoặc là cái sự mất tiền. Thậm chí những cái đường này mà nó càng lớn, nó càng đậm thì nó còn thể hiện cho cái sự phá sản của bản thân nữa nha. Thì ở đây bạn chú ý vào các năm 31, 32, 33, 35, 36, 37, 43, 51 đến 52 và 59 thì rất là dễ có cái sự thất thoát về tiền bạc. Thì bạn nên hạn chế đầu tư lớn hoặc là cho vay mượn vào các năm này. Ở đây nếu mà bạn làm kinh doanh thì nó cũng khá là thuận này, do có những cái đường thương mại này, gò thủy tinh đầy. Đó. Đốt thứ 3 ngón út thì nó cũng khá là trội. Đó. Ở đây khả năng là bạn cũng sẽ tự mở cơ sở để kinh doanh nha, do có các tam giác và các đường tài vận hướng lên này. Ngoài ra cái vân chữ điền ở trong cái gò kim tinh này thì nó cũng thể hiện rằng dễ có tài sản đất đai được thừa hưởng này. Đó, ngoài ra cái vân ôn lưới ở trong gò kim tinh thì nó cũng thể hiện nếu bạn kinh doanh về cái ngành nghề bất động sản thì nó cũng rất là dễ có lộc. Tam giác ở ngay cái gò nguyệt thì nó cũng thể hiện là bạn dễ có những cái lộc lá bất ngờ. Đó, do chụp mờ quá nên ở đây thì mình cũng chỉ xác suất đếm được có khoảng chừng 3 lô đất thôi. 3 lô đất này thì nó chưa tính cái lô thừa kế nha. Đó đây ha. Đây là mình thì hiện tại thì mình nhìn thấy là có 3 lô thì nó hiện ở trong tay rồi, cộng với một lô thừa kế nữa nha. Có thể là nhiều bây giờ bạn chưa có đâu, nhưng mà một khi nó đã hiện trong tay thì bản thân mình cũng nên nắm lấy cơ hội nha. Thì nó rất là dễ là có đó, có lộc về đất đai đó. Thì ở đây mà nhận xét chung về cái tướng tay của bạn thì
mình thấy cái đường tình cảm thì nó khá là xấu và bạn phạm tiểu nhân khá là nhiều. Đó, tầm 3 hay 4 người đó, một phần cũng do cái tính của bản thân mà ra. Do cái gò hỏa tinh cao, chủ nóng tính, gò mộc tinh và ngón trỏ đều to trội thì chủ dễ có cái sự tự ái và còn có cả cái sự tham vọng nữa. Càng về hậu vận đó thì cái tham vọng của bạn nó sẽ càng lớn. Thì cái này mình chỉ khuyên bạn thì tuy rằng vận mệnh đều đã sắp xếp sẵn, nhưng mà đức năng thắng số, chỉ cần bạn cố gắng tu tâm, làm nhiều việc thiện thì chỉ tay sẽ tốt dần lên theo cái tâm của bản thân mình. Thì một lần nữa chúc bạn luôn được may mắn. Thì cái video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý và theo dõi. Xin gặp lại các bạn ở trong những cái video lần sau.